Tập trước kể rằng, Chu Hương độc đoán chuyên quyền, hoàn toàn phớt lờ sự phản đối của người khác, cố chấp tiến hành điều trị cho bệnh nhân. Lâm Thư Vinh sau khi biết chuyện, đã tức giận khiển trách Chu Hương. Cuối cùng đã điều chế thành công thuốc và dự định tìm bệnh nhân để thử thuốc. Tiếp tục tập trước, Lâm Thư Vinh bước đi vội vã, liên tục hỏi thăm ở vài khu bệnh, nhưng không một ai dám đồng ý thử thuốc. Dù sao ai cũng có gia đình, thực sự không dám đem mạng sống ra mạo hiểm. Có một khu trọng bệnh, bên trong toàn là các chiến sĩ. Không ít binh sĩ ở khu vực này cũng không may bị nhiễm bệnh rồi. Hay là chúng ta qua bên đó hỏi thử xem, em là những người đó cũng sẽ sợ thôi. Họ mang trên vai sứ mệnh phục vụ nhân dân. Sẽ không sợ đâu. Hơn nữa kiểu gì cũng phải có người thử thuốc. Nếu không cứ kéo dài thế này, sẽ có thêm nhiều người bị nặng hơn. Nói xong, liền kéo Lâm Thư Vinh đến một khu khác. Khu trọng bệnh của các binh sĩ. Thẩm Kim Hàn đứng giữa mọi người, vẻ mặt nghiêm trọng, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh, giải thích mục đích đến đây cho mọi người. Dịch bệnh ở Trấn Lỗ Thạch này không hề tầm thường. Loại virus này vốn dĩ chỉ xuất hiện ở nước ngoài. Lần này là lần đầu tiên phát hiện trong nước. Hơn nữa khu vực này rất đặc thù. Theo phán đoán của bác sĩ, virus đã bắt đầu có sự biến dị. Nên chúng tôi vừa điều chế ra một loại thuốc, nhưng vẫn chưa có ai dùng thử. Cần 2 bệnh nhân để thử thuốc. Ai trong các cậu tình nguyện? Đoàn trưởng, để tôi. Người tôi đau muốn hẹo luôn rồi. Để tôi thử thuốc cho. Nếu khỏi bệnh thì coi như lời. Nếu có đăng xuất tôi cũng chẳng sao. Dù sao tôi cũng không cha không mẹ, chẳng vợ con gì. Để tôi đi, cậu mới nhập ngũ nửa năm, vẫn còn trẻ lắm. Cấp cấp nói chuyện ra đi làm gì. Nói gì đó may mắn chút đi. Mấy cậu đừng có diễn nữa. Để tôi. Trong phút chốc, rất nhiều binh sĩ tranh nhau xin thử thuốc. Những binh sĩ này, có người đã lập gia đình, có người vẫn còn độc thân, có người trẻ, cũng có người đã lớn tuổi. Thử thuốc không phải chuyện đùa. Không ai muốn dễ dàng đem mạng sống của mình ra đánh đổi. Thế nhưng, những binh sĩ này luôn mang trong mình đức tin. Vì mọi người, họ sẵn sàng hy sinh bản thân. Tinh thần này thật khiến người ta cảm động. Cao Phi, Phương Kiệt, 2 cậu lại đây. Đây là lần thử thuốc đầu tiên. Dù tôi dự đoán sẽ không có nguy hiểm gì lớn, nhưng thể trạng của mỗi người có thể phản ứng với thuốc khác nhau. Trong lúc đó có thể xảy ra sự cố. 2 cậu chắc chắn muốn thử chứ? Chúng tôi sẵn lòng, tuyệt đối không hối hận. Thấy cả hai đều đã đồng ý, Lâm Thư Vinh không chần chừ nữa. Cô bước nhanh tới bên cạnh 2 người lính. Cô cẩn thận mở ống tiêm sạch ra, tiêm thuốc cho 2 người bọn họ. Nửa tiếng sau, Lâm Thư Vinh lần lượt đo nhiệt độ cho 2 binh sĩ thử thuốc. Khi nhìn thấy con số trên đó, cô mới hoàn toàn nhẹ nhõm. Hết sốt rồi, chỉ 3 chữ này thôi mà như một tia hy vọng. Lập tức khiến mọi người có mặt tại đó vỡ a. Viện trưởng Trạm Xá nghe thấy động tĩnh, cũng vội vàng đi tới. Giới trẻ bây giờ giỏi thật đấy. Chỉ là may mắn thôi ạ. Tình cờ trước đây cháu từng nghiên cứu bệnh này. Nếu không, đổi sang chứng bệnh khác, cũng không thể bào chế ra thuốc đặc trị nhanh như vậy. Cháu đã viết lại toàn bộ tỷ lệ pha chế rồi. Viện trưởng, ông mau cho người đi chuẩn bị đi. Ưu tiên dùng cho những bệnh nhân nặng trước. Phải hạ sốt cho họ trước đã. Sau đó mới từ từ điều trị cho bệnh nhân nhẹ. Họ vẫn còn có thể đợi được. Nếu thuốc không đủ thì hãy liên hệ với kinh thị, bảo họ gửi gấp thêm một đợt nữa tới đây. Ông cần phải liên hệ sớm đi. Dù sao những loại thuốc này cũng rất đặc biệt, cần có kênh riêng và thời gian mới lấy được. Còn 8 bệnh nhân nặng đang hôn mê thì sao? Cũng dùng loại thuốc tương tự à? Tôi và ông vào xem tình hình bệnh nhân trước đã. Sau đó sẽ điều chỉnh lại lượng thuốc. Sau khi Lâm Thư Vinh bận rộn xong, cô điều chế xong thuốc cho 8 bệnh nhân nặng đang hôn mê bất tỉnh. Những việc tiếp theo sẽ giao lại cho các bác sĩ khác xử lý. Đến ngày thứ 3 ở Trấn Lỗ Thạch, Lâm Thư Vinh thấy mọi chuyện đã dần đi vào quỹ đạo. Cuối cùng cũng hoàn toàn thả lỏng. Cô định bụng sẽ khởi hành quay về đơn vị, không ở lại trạm y tế nữa. Cùng lúc đó Thẩm Kim Hàn cũng nhận được lệnh cấp trên, dẫn theo nhóm binh sĩ chi viện rút về đơn vị, khu quân sự biên giới. Sau khi Lâm Thư Vinh vội vàng trở về đơn vị, nghe nói phía kinh thị có điện thoại gọi đến. Thẩm Kim Hàn đưa cô cùng đi nghe máy. Tôi vừa nghe nói nhóm người đó gây họa rồi. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Bác sĩ dẫn đoàn tên là Chu Tương. Người này hơi hồ đồ. Vừa đến trạm y tế Trấn Lỗ Thạch đã nhắm vào tôi, gạt tôi ra ngoài, không cho tôi tham gia cứu chữa. Nhưng ý kiến tôi đưa ra ông ta cũng chẳng thèm nghe. Ông ta đã xem báo cáo phân tích bệnh tình của tôi, nhưng căn bản là không coi ra gì. Lúc đó tôi cứ nghĩ, dẫu sao người ta cũng là đội chuyên gia từ kinh thị phải đến, chắc chắn là có bản lĩnh thật sự. Nên tôi về phòng nghỉ ngơi trước. Kết quả là chưa đầy vài tiếng sau, ông ta đã chẩn đoán sai, làm cho 2 người phải đăng xuất.
Chuyện này tuy tạm thời đã bị đè xuống, không để lộ tin tức ra ngoài, nhưng nếu người nhà nạn nhân không nhận được lời giải thích thỏa đáng, em là chuyện vẫn sẽ âm ĩ lên thôi. Đám người đó mà cũng xứng gọi là chuyên gia sao? Đúng là một lũ ngốc. Chẳng hiểu cấp trên nghĩ gì mà không phái một đội ngũ đáng tin cậy qua đó. Tên Chu Tương đó tôi biết. Anh vợ của ông ta là viện trưởng bệnh viện Kinh Thị. Chu Tương cậy mình có hơn 20 năm kinh nghiệm trong nghề, nên tự cho mình là giỏi giang. Anh vợ của hắn với tôi quan hệ không tốt lắm, nên cô coi như là bị vạ lây rồi. Tôi vừa cho người đi nghe ngóng rồi. Nghe nói lúc đầu người được cử đi không phải hắn, là hắn cứ khăng khăng tranh lấy nhiệm vụ lần này. Chắc là muốn lập công để về thăng chức. Ai mà ngờ được lại gây ra rắc rối lớn như vậy. Lần này đa tạ có cô. Nếu không phải cô ở đó trong lúc chờ đám người kia giải quyết, chắc là bệnh nhân không cứu được rồi. Chuyện sau đó cô không cần lo lắng. Cấp trên sẽ kỷ luật và truy cứu trách nhiệm của họ. Lâm Thư Vinh nghe lời giáo sư nói, mới hiểu được toàn bộ sự việc. Nếu lúc đó Chu Tương có thể nghe theo ý kiến của tôi, thì hai mạng người tươi trẻ đó đã không ra đi vô ích. Thật sự khiến người ta nuối tiếc. Gọi điện xong, Lâm Thư Vinh thấy Lữ đoàn trưởng đang nhìn mình với khuôn mặt rạng rỡ. Em gái Thư Vinh, lần này em lập công lớn rồi đấy. Còn cả chuyện đứa bé người nước ngoài lần trước nữa. Cấp trên nói sẽ trao cả 2 phần thưởng này cho em luôn. Phía Trần Lỗ Thạch còn đặc biệt viết thư cảm ơn, gửi cả cờ thi đua sang nữa đấy. Tôi cũng vừa mới từ bên đó về. Thư cảm ơn và cờ thi đua đã làm xong rồi. Đây là Lữ đoàn trưởng đưa một phong bì dày cho Lâm Thư Vinh. Làm tốt lắm. Đây là tiền thưởng của cả 2 lần lập công. Trước đây nhận tiền thưởng toàn là nhờ thành tích ở trường. Đây là lần đầu tiên nhận được tiền thưởng ngoài trường học. Cảm giác này cũng thật mới lạ. Cảm ơn tổ chức. Thư cảm ơn của Trần Lỗ Thạch nhanh chóng được phát thanh viên đọc trên loa truyền thanh. Lâm Thư Vinh trên đường về ký túc xá gặp không ít người đi đường. Họ lần lượt chúc mừng cô. Điều này khiến cô không khỏi có chút thẹn thùng, cảm giác như muốn độn thổ vậy. Tập trước kể rằng Lâm Thư Vinh sau khi tận tâm điều trị ổn định tình trạng cho bệnh nhân nặng, rồi cô bắt đầu lên đường trở về, trở lại đơn vị. Nhờ biểu hiện xuất sắc trong nhiệm vụ lần này, cô đã nhận được phần thưởng kép. Năng lực chuyên môn và sự cống hiến tinh thần đó đã nhận được sự công nhận và khen ngợi từ toàn đơn vị. Tiếp tập trước, sắp đến tháng 8 rồi. Anh định sắp xếp thời gian qua nhà em chính thức cầu hôn. Bố mẹ và chị gái anh cũng sẽ đi cùng, để gặp nhạc phụ nhạc mẫu và các anh vợ. Tháng 8 là em rảnh rồi đúng không? Bây giờ cũng sắp đến tháng 8 rồi. Gấp gáp vậy sao? Lần kết hôn trước là em bị ép buộc. Anh muốn đường đường chính chính có được sự đồng ý của em, mang đến cho em một buổi cầu hôn thật trang trọng. Làm gì có chuyện đó chứ? Em cũng đâu có nói là không thích anh. Lâm Thư Vinh nhìn Thẩm Kim Hàn, người vốn luôn lạnh lùng và đầy áp lực, lúc này lại lộ ra vẻ mặt ấm ức. Cô thấy vô cùng buồn cười. Không nhịn được tính ham chơi, cô cố ý trêu anh. Vậy nếu em cứ nhất quyết muốn ly hôn thì sao? Anh sẽ làm thế nào? Vậy chắc chắn là do anh chưa đạt tiêu chuẩn chọn chồng của em. Em nói xem em muốn người thế nào, anh đều có thể sửa đổi. Lâm Thư Vinh không nhịn được bật cười thành tiếng. Tiếng cười ngày càng lớn hơn. Thẩm Kim Hàn lúc này mới nhận ra mình bị trêu. Anh dỗi hờn nói, đói chưa? Muốn ăn gì để anh đi làm? Em muốn ăn trứng sao cà chua. Mấy món khác anh cứ tùy ý làm là được. Được rồi, vậy em nghỉ ngơi đi, anh đi làm ngay đây. Đúng rồi, tiền thưởng tổ chức cho em vẫn chưa mở đâu. Anh đi nấu cơm, em mở ra xem được bao nhiêu tiền. Thẩm Kim Hàn vừa nói vừa đi về phía nhà bếp. Lâm Thư Vinh tuy hiện tại không thiếu tiền tiêu, nhưng có tiền thưởng thì vẫn rất vui. Cô hớn hở mở phong bì ra, cẩn thận đếm số tiền bên trong. Một lát sau, cô lon ton chạy đến cửa nhà bếp, hào hứng nói, Thẩm Kim Hàn, tổ chức cho tận 2.000 tệ đấy. Có phải hơi nhiều quá không? Phải biết rằng 2.000 tệ ở thời đại này là một khoản tiền khổng lồ. Đúng là nhiều thật. Bình thường tiền thưởng không hậu hĩnh thế này, nhưng lần này em có công lớn mà. Nếu không có em ở Trần Lỗ Thạch, em là không giải quyết nhanh được vậy đâu. Nếu là người khác, có lẽ đã ở lại Kinh Thị hoặc làm việc tại bệnh viện ở các thành phố lớn rồi. Nhưng cô vợ nhỏ nhà mình lại đưa ra lựa chọn khác biệt. Trước tiên cứ ở nhà nghỉ ngơi một thời gian, nhưng dù vợ mình có nghỉ ngơi thì vẫn có khả năng kiếm tiền. Em cũng là do may mắn thôi. Loại virus đó trước đây em từng nghiên cứu qua rồi. Nếu không, đổi sang cái gì em không dành, trong thời gian ngắn đúng là chịu chết. Đó vẫn là vì vợ anh xuất sắc thôi. Vậy em đi cất tiền trước đây. Lâm Thư Vinh nói xong liền chạy đi cất tiền. Sau đó ngồi trên sofa phòng khách, vừa ăn vặt, vừa ôm cuốn sổ tay của mình.
Hai người chung sống rất hòa thuận, chưa từng cãi nhau bao giờ. Ngày tháng cứ thế trôi qua đến đầu tháng 8. Lâm Thư Vinh đã gửi thư về quê ở miền Nam, báo cho gia đình Thẩm Kim Hàn sẽ đưa người nhà họ Thẩm đến thăm. Thẩm Kim Hàn cũng đã nộp đơn xin nghỉ phép từ sớm. Lữ đoàn trưởng biết lý do xin nghỉ thì cười hớn hở, vung tay một cái phê duyệt luôn kỳ nghỉ kết hôn. Tận 20 ngày, hai người tay xách nách mang rời khỏi đơn vị. Tạ Lương lái xe hộ tống suốt chặng đường. Đúng rồi, bố mẹ với chị đã xuất phát từ Kinh Thị chưa anh? Chắc là đi rồi. Chúng ta hẹn gặp ở huyện Liễu Thành. Lúc đó sẽ cùng nhau về làng. Vậy thì tốt, chỗ đó không có nhiều nhà khách. Anh bảo bố mẹ đến ở nhà khách mà em giới thiệu ấy. Như vậy chúng ta dễ tìm người hơn. Họ biết rồi mà. Em cứ yên tâm đi. Khi đến huyện Liễu Thành, đã là 11 giờ trưa. Lâm Thư Vinh đi bên cạnh, Thẩm Kim Hàn xách hành lý. Cả hai đi về phía địa điểm đã hẹn trước với gia đình. Kìa tiểu thư, các con tới rồi. Vâng, chúng con vừa tới ạ. Mẹ xem nào, sao lại gầy đi thế này? Có phải ở phía biên giới vất vả quá không? Nếu không được thì lần này con theo bố mẹ về Kinh Thị đi. Để Tiểu Hàn lúc nào được nghỉ thì về thăm nhà nhiều hơn. Không cần đâu mẹ, con không có gầy đi đâu. Ngày nào con cũng ăn uống đầy đủ mà. Mẹ Thẩm liếc nhìn đứa con trai ít nói của mình một cái. Dặn dò anh, con phải chăm sóc người ta cho tốt đấy. Tiểu thư, con biết chưa? Tuy hai đứa đã đăng ký kết hôn rồi, nhưng những thủ tục cần thiết vẫn phải bổ sung. Thời gian tuy có hơi gấp gáp, nhưng mẹ đã chuẩn bị xong xuôi cho con rồi. Toàn bộ là quà cáp mang về đấy. Lâm Thư Vinh nhìn thấy phía sau hai chiếc xe Xe Jeep quân đội đều chất đầy những món quà quý giá. Thế này có phải là hơi nhiều quá không ạ? Không nhiều đâu. Mẹ còn sợ làm con chịu thiệt thòi đây này. Trong lòng Lâm Thư Vinh tràn đầy xúc động. Cô có thể cảm nhận rõ sự coi trọng mà nhà họ Thẩm dành cho mình. Từ những chi tiết nhỏ nhặt khi chung sống, dù là hành động hay lời nói, nhà họ Thẩm đều đối xử rất chân thành, không hề có chút giả dối nào. Đúng rồi, xe này là nhà mình nhờ quen biết với thị trưởng nên mượn được. Nếu không thì đồ đạc nhiều thế này khó đi đường lắm. Vừa hay lúc này có người lái xe đưa bố mẹ đến. Người ta vừa mới đi xong. Lát nữa bố con lái một chiếc, con để Hàm Hàm lái một chiếc. Đến lúc chúng ta quay về, chỉ cần lái xe thẳng đến thành phố trả là được. Cũng đúng, nhiều đồ thế này không có xe thì sao mà tiện được. Nhà họ Thẩm có quan hệ, chắc chắn là phải tận dụng rồi. Mọi người cũng không lãng phí thời gian nữa, lần lượt bước lên xe. Thẩm Kỳ một mình lái một chiếc xe. Rất nhiều đồ đạc được nhét vào chiếc xe này. Ngoại trừ ghế lái ra, những chỗ khác đều bị nhét chật kín. Gần như không còn chỗ ngồi. Mẹ Thẩm, Thẩm Ngọc và Lâm Thư Vinh, ba người phụ nữ nói chuyện rôm rả, nên chen chúc trong chiếc xe do Thẩm Kim Hàn lái. Suốt dọc đường, trong xe ríu rít trò chuyện không ngớt. Thẩm Kim Hàn nghe tiếng cười nói vui vẻ truyền đến, vẻ mặt ôn hòa, khóe môi cong lên chưa từng hạ xuống. 3 tiếng sau, cuối cùng cũng đến thôn Lâm gia. Đây là Thẩm Kim Hàn, đây là chị gái Thẩm Ngọc. Hai vị này là cha mẹ chồng. Anh lính này dáng người cao thật đấy. Trông cũng được, xứng với em chồng tôi thì cũng tạm. Người thành phố trông đúng là có khí chất, đúng là cán bộ có khác. Quả nhiên không giống bình thường, nhưng Thư bảo nhà mình vẫn khí chất hơn. Người nói là một người chị giàu khác, tầm hơn 40 tuổi, coi Lâm Thư Vinh như con mà nuôi. Cứ luôn miệng gọi Thư bảo. Anh lính này trông hơi hung dữ, chắc không đánh người đâu nhỉ. Thân hình đó thì chú út nhà mình cũng không đánh lại. Chị ngốc quá, Tiểu Bảo nhà mình thông minh lắm. Nếu có mâu thuẫn thì châm vài kim, nửa đời sau nằm liệt giường luôn. Anh lính này trông cũng xứng với Thư Bảo nhà mình, trông bảnh hơn hẳn mấy người trong thôn. Cũng được, chỉ là không biết tính tình thế nào. Mọi người mỗi người một câu bàn tán xôn xao. Thẩm Kỳ ở Kinh Thị cũng là lãnh đạo cấp cao, từng gặp qua không ít nhân vật lớn, lúc này lại cảm thấy áp lực không nhỏ. 4 người nhà họ Thẩm dưới ánh mắt của bao nhiêu người, vẫn phải đành liều mình, mở cốp của 2 chiếc xe ra. Lâm Thư Vinh gọi, các cháu trai bê hết quà cáp vào trong nhà. Tập trước có nói, gia đình Thẩm Kim Hàn mang theo sính lệ quý giá đến nhà Lâm Thư Vinh để cầu hôn. Tiếp nối tập trước, lúc này trong ngôi nhà cũ của họ Lâm vô cùng náo nhiệt. Trên chiếc bàn gỗ lớn cũ kỹ, trang sức vàng lấp lánh trước mấy chiếc dương cực kỳ nổi bật. Thông ra à, số trang sức vàng này là tổ tiên truyền lại. Tôi đặc biệt chọn vài món cho con bé đeo chơi. Thông gia ơi, món quà này quý giá quá. Dì ơi, thật sự không quý giá gì đâu ạ. Cả nhà cháu đều rất quý Thư Vinh mà. Thẩm Kỳ đứng bên cạnh mỉm cười.
Vốn dĩ vợ tôi còn muốn tặng nhiều hơn nữa, nhưng phô trương quá lại không hay. Những thứ khác cứ đưa riêng là được. Chuyện hôn sự của hai đứa thì mọi người đều biết rồi. Có chút bất ngờ. Đúng là nhà họ Thẩm chúng tôi đã để mọi người chịu thiệt rồi. Nhưng nhà họ Lâm dạy dỗ con cái tốt thật đấy. Con bé Thư Vinh này đặc biệt xuất sắc. Như đợt hỗ trợ điều trị ở biên phòng vừa rồi, thuốc trị bệnh truyền nhiễm đều do con bé tự bào chế đấy. Cứu được biết bao nhiêu mạng người luôn. Đến cả tổ chức cũng khen là nhân tài hiếm có. Thư bảo, bệnh truyền nhiễm gì thế? Sao con lại chạy đến nơi nguy hiểm như vậy? Dù có giỏi đến mấy cũng không được làm liều đâu. Những nơi nguy hiểm thì mình nên ít tới thôi. Không sao đâu mẹ. Với lại loại virus đó, hồi đại học con tình cờ có nghiên cứu qua rồi. Nên biết cách chữa trị. Nếu không thầy giáo cũng chẳng gọi con đến đó đâu. Mọi người cứ yên tâm đi. Nghe Lâm Thư Vinh nói vậy, người nhà họ Lâm mới thở phào nhẹ nhõm. Mấy thế hệ nhà họ Lâm đều sống chung trong căn nhà cũ. Số lượng người rất đông. Để chúc mừng hỷ sự này, hôm nay nhà họ Lâm đã mổ hẳn 3 con lợn. Trong căn nhà cũng ngập tràn tiếng cười nói. Lâm Thư Vinh còn bị một đám trẻ con quấn lấy đòi chơi cùng. Bận rộn đến mức chân không chạm đất. Mọi người nhà họ Lâm lúc đầu còn có chút ác cảm với nhà họ Thẩm. Nhưng sau khi trò chuyện, ấn tượng về nhà họ Thẩm dần trở nên tốt hơn. Dù họ là người nông thôn, không rõ lắm nhà họ Thẩm làm quan to đến mức nào. Nhưng nhà họ Thẩm với tư cách là người thành phố đến từ kinh thị, khi đến đây không hề có thái độ kiêu ngạo, cũng không hề chê bai người nông thôn như họ. Thư bảo nhà chúng tôi từ nhỏ đã được cưng chiều. Vốn dĩ không định để con bé lấy chồng sớm như vậy, nhưng giờ coi như là một cái duyên đặc biệt. Sau này con bé đến kinh thị bên đó, nếu có chỗ nào làm chưa tốt, mong nhà họ Thẩm các vị lượng thứ cho con bé nhiều hơn. Nó rất ngoan ngoãn lại còn thông minh. Cứ nói lý lẽ rõ ràng là con bé sẽ hiểu thôi. Chứ còn gì nữa. Thúc bảo nhà mình cứ như Văn Khúc Tinh hạ phàm vậy. Lão đệ họ Thẩm, ông không biết đâu, 2 tuổi con bé đã biết cầm bút viết chữ rồi. Học chữ nhanh lắm. 4 tuổi đã có thể ôm một cuốn sách dày cộp để đọc. Mấy đứa nhóc khác thì mải chạy nhảy chơi bời. Chỉ có nó là ngày nào cũng ở lì trong nhà. Không đọc sách thì cũng là viết chữ, hoặc là ngồi ngoan ngoãn bên cạnh người lớn. Tôi quý đứa trẻ này lắm. Đó là con gái tôi mà. Chắc chắn là tuyệt vời nhất rồi. Nhà họ Thẩm chúng tôi rất ưng ý tiểu thuyết. Đứa trẻ này thông minh, giỏi giang mà lại không kiêu ngạo. Tất cả là nhờ nhà họ Lâm dạy dỗ tốt. Nói đi cũng phải nói lại, là thằng con nhà tôi được hời rồi. Có điều, mặc dù Tiểu Hàn nhà tôi trông có vẻ lạnh lùng, nhưng nó thật sự là người rất tốt. Nếu nó mà đối xử không tốt với tiểu thuyết, làm cha mẹ như chúng tôi sẽ là người đầu tiên không đồng ý. Thẩm Kỳ trò chuyện với mọi người nhà họ Lâm rất lâu, cũng đã nắm bắt được tính cách của họ. Cả gia đình cùng chung huyết thống này đều cưng chiều Lâm Thư Vinh như báu vật trong tay. Cứ nuông chiều như vậy mà vẫn nuôi dạy được đứa trẻ điềm đạm, ngoan ngoãn thế này. Xem ra cách giáo dục của nhà họ Lâm cũng khá là ổn đấy. Mấy người trong thôn đứng ngoài xem náo nhiệt. Đã sớm đồn đại chuyện sính lễ của nhà họ Thẩm đi khắp nơi. Có người nói giọng mỉa mai, không phải tôi nói đâu. Nhưng sính lễ 1.800.000 này, chẳng khác nào đang bán con gái sao? Đúng thế, nhà họ Lâm đúng là vớ bở rồi. Nói ra mà thấy bực bội hết cả người. Mấy người cũng đừng có mà đỏ mắt vì 1.800.000 tiền sính lễ đó. Con bé Lâm Thư Vinh đó mọi người đều nhìn nó lớn lên mà. Từ nhỏ đã khác hẳn với đám trẻ khác rồi. Vừa hiểu chuyện lại vừa ngoan, cái miệng thì ngọt xớt. Đúng vậy, ngoại hình lại còn xinh đẹp nữa. Khắp 10 dặm 8 đằng này tôi chẳng tìm được ai đẹp hơn con bé đâu. Học hành lại còn giỏi giang, là sinh viên đại học duy nhất ở vùng này đấy. Chính xác, nếu là con gái nhà khác thì chắc chắn không đáng giá 1.800.000 đâu. Nhà họ Thẩm cũng không ngốc. Lẽ nào cười ai cũng đưa nhiều tiền thế sao? Chắc chắn là cực kỳ hài lòng với Lâm Thư Vinh rồi, nên mới nể mặt và làm linh đình như vậy. Nhiều người tuy ghen tị đỏ mắt, nhưng trong lòng cũng hiểu chuyện. Những xôn xao của dân làng, Lâm Thư Vinh hoàn toàn không hay biết. Lúc này cô và mẹ đang ngồi một bên, nhìn bóng dáng bận rộn của Thẩm Kim Hàn. Cũng được, trông khá là siêng năng. Cả nhà này đều rất có khí chất. Thật không ngờ đứa trẻ này làm việc lại nhanh nhẹn thế. Đúng là người lính có khác. Mẹ, hồi trẻ bố có đẹp trai như này không? Chắc chắn là đẹp rồi. Hồi đó nhà bố con nghèo đến mức không có gì ăn. Mẹ chỉ vì bố con là người bảnh nhất làng nên mới gả qua đây đấy. Giờ thì đừng nhắc đến nữa. Chẳng còn chút dáng vẻ nào của thời trẻ nữa. Tiểu Bảo nhà mình sắp lấy chồng rồi. Thời gian trôi nhanh thật đấy. Mẹ cũng già rồi, không biết còn ở bên con được bao nhiêu năm nữa. Mẹ ơi, còn sớm mà. Chúng ta chắc chắn sẽ sống thọ 100 tuổi. Gà thì gà thôi. Con có phải không về nữa đâu. Đúng vậy, mẹ còn có thể ở bên con gái mẹ mấy chục năm nữa. Đến lúc đó con phải đưa mẹ đến kinh thị hưởng phúc đấy.
Mẹ, nếu mẹ muốn đến kinh thị hưởng phúc, bây giờ con có thể đưa mẹ đi ngay. Chỉ cần mẹ muốn, con sẽ đưa mẹ và bố cùng các anh trai đi cùng luôn. Con sẽ kiếm tiền nuôi mọi người. Sao để con nuôi được, mệt lắm. Hơn nữa nhà mình còn bao nhiêu ruộng đất. Mẹ không nỡ rời xa nơi này đâu. Với lại nếu chúng ta đi kinh thị, thế con rể mẹ tính sao? Con không đến khu quân sự đó nữa à? Mẹ, con không thể ở khu quân sự biên giới cả đời được. Hiện tại tạm thời ở đó, cũng là vì hai đứa con cần môi trường để bồi đắp tình cảm. Sẽ không ở lại quá lâu đâu. Con còn có sự nghiệp của riêng mình nữa. Mẹ Lâm biết con gái mình từ trước đến nay luôn là người có chủ kiến. Suy nghĩ có khác biệt với người ta cũng chẳng sao. Dù sao mẹ chỉ cần con sống vui vẻ. Con muốn làm gì cả nhà mình đều ủng hộ. Nhưng cả đi rồi dù sao cũng không giống như ở nhà. Mẹ thấy nhà họ Thẩm có vẻ khá dễ gần. Nhưng người ta là quan chức. Ngày thường con nói chuyện với bố mẹ chồng, phải chú ý giữ kẽ một chút. Mẹ cứ yên tâm đi. Đừng lo cho con thông minh lắm mà. Sao có thể để bản thân chịu khổ được. Con không phải kiểu người cam chịu uất ức đâu. Thít thà đã được chuẩn bị xong xuôi. Mọi người trong nhà ai nấy đều bận tối mày tối mặt. Các bà các chị thì bận rửa rau. Thường thì những dịp lớn như thế này, người đứng bếp chính đa số là đàn ông. Thái rau xào nấu, chặt gà làm thịt khâu nhục. Mọi việc cứ thế diễn ra rất nhịp nhàng. Ai không biết còn tưởng đang tổ chức tiệc cưới ấy chứ. Thẩm Kim Hàn cuối cùng cũng thoát ra được khỏi đám đông. Mệt đến mức mồ hôi nhễ nhại. Lâm Thư Vinh thấy vậy liền đứng dậy đi tới đón anh. Nhìn dáng vẻ lấm lem của người đàn ông, cô không nhịn được mà bật cười thành tiếng.